Mình đảm bảo với các bạn là các bạn đã từng nhìn thấy cái tính năng này ở trong những cái phần mềm chỉnh ảnh, chỉnh video. Nó gọi là Tone Curve. Vậy Tone Curve là gì và làm sao để có thể sử dụng nó một cách hiệu quả nhất cho hình ảnh và video của các bạn? Trong video ngày hôm nay mình sẽ giúp cho các bạn giải đáp những cái thắc mắc đó. Nào, let's get started. Chào mừng tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh của Nhân Nguyễn Production, nơi chia sẻ kinh nghiệm làm việc thực tiễn của nhà sản xuất video. Trong cái video trước đây hướng dẫn về cách chỉnh ảnh video của mình thì mình đã hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng những cái tính năng căn bản như là Exposure, Highlight, Shadow, Black and White. Trong video ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng học thêm một trong những cái công cụ để chỉnh hình ảnh và màu sắc advanced hơn, nâng cấp hơn, đó chính là Tone Curve. Tone Curve là một cái tính năng mà có trên tất cả những cái phần mềm chỉnh ảnh, chỉnh video chuyên nghiệp luôn. Trên Lightroom, Photoshop đều có, Premiere, DaVinci Resolve, thậm chí CapCut cũng có Tone Curve luôn. Tuy nhiên có rất là nhiều người ngại sử dụng cái tính năng này. Bởi vì sao? Bởi vì nó hơi khó hiểu đối với những cái người bắt đầu. Thì ngày hôm nay mình sẽ hướng dẫn cho các bạn cách sử dụng Tone Curve trên phần mềm Lightroom. Khi các bạn đã hiểu Tone Curve và cách hoạt động của nó thì các bạn có thể áp dụng cho tất cả những cái phần mềm editing khác luôn. Còn bây giờ thì chúng ta cùng mở Lightroom lên để thực hành. Khi mà các bạn mở cái Tone Curve ở trên Lightroom lên á, thì chúng ta có thể thấy ở đây có 5 cái curve khác nhau, 5 cái bảng khác nhau. Bảng đầu tiên thì được gọi là Parametric Curve, thì nó rất là dễ hiểu bởi vì nó có ghi tên của từng cái vùng sáng, tối để cho các bạn có thể biết được rằng chúng ta đang điều chỉnh ở đâu. Thì các bạn có thể điều chỉnh trực tiếp ở trên cái curve hoặc có thể kéo những cái thanh công cụ Highlight, Light, Dark và Shadow. Cái vùng sáng nhất của bức ảnh là Highlight, tiếp đến là tới vùng sáng là vùng Light và sau đó là tới vùng Dark là những cái vùng tối và cuối cùng là Shadow là vùng bóng của cái bức ảnh. Ở cái phần Parametric Curve thì nó có thể giúp cho các bạn protect được những cái dynamic range cũng như là detail của từng cái vùng ảnh nếu như chúng ta điều chỉnh độ sáng của nó. Bởi vì sao? Bởi vì nó có một cái mức giới hạn đặc biệt. Ví dụ như khi mà các bạn rê chuột ở tới phần highlight thì các bạn thấy ở trên cái bảng ở trên này á, thì nó có một cái vùng gray, có một cái vùng xám đại diện cho cái mức tới hạn của cái thông số mà các bạn thay đổi. Mình ví dụ ở đây khi mà mình kéo highlight thì các bạn thấy cái đường thẳng nó reach tới cái vùng giới hạn của vùng xám ở phần cộng 100. Ngược lại khi mà mình kéo xuống trừ 100 thì nó cũng tới cái vùng giới hạn đó. Thì những cái thông số này nó sẽ giúp cho chúng ta bảo vệ được detail của cái bức ảnh. Ở cái bức ảnh này thì mình thấy nó hơi tối ở cái vùng front round, là cái vùng mà ở ngay cái khúc củi này nè. Thì mình muốn cái phần trước của nó sáng hơn một tí thì mình có thể tăng cái vùng tối lên một chút xíu và vùng shadow. Thì sau khi điều chỉnh cái vùng bóng cũng như là vùng tối, bức ảnh của mình nó đã bị mất đi cái sự tương phản, thì mình sẽ sử dụng cái tab công cụ tiếp theo ở trong ở trong Tone Curve. Khi các bạn sử dụng cái tab tiếp theo ở trong Tone Curve để điều chỉnh độ sáng của cái bức ảnh này á, thì các bạn có thể thấy nó đã mất đi những cái thanh công cụ giống như ở bên Parametric Curve. Bởi vì sao? Bởi vì ở cái tab này các bạn có thể điều chỉnh một cách tự do luôn. Ở đây mình có thể kéo cái vùng tối của bức ảnh lên sáng nhất thì các bạn thấy cái histogram này của mình, toàn bộ những cái điểm ảnh nó sẽ bị dồn về phía bên tay phải. Có nghĩa là tất cả những cái điểm ảnh của mình bây giờ đã biến thành 100% là màu trắng. Tương tự nếu như mình kéo phần highlight về thấp nhất thì nó sẽ tạo ra một cái bức ảnh âm bản. Ra sao nếu như mà mình kéo cả hai ở cái mức cuối cùng thì có nghĩa là tất cả những cái điểm ảnh của mình đều biến thành một màu đen tuyệt đối. Đó, bắt đầu thấy nó ảo diệu chưa? Bắt đầu thấy nó hay chưa? Nếu như các bạn trong quá trình điều chỉnh mà mình không có hài lòng với những cái setting mà mình đã cho vào thì các bạn có thể nhấp chuột trái và reset channel. Đó, thì khi mà chúng ta reset channel thì nó sẽ reset có cái bảng này thôi, mà khi chúng ta reset on channel thì nó sẽ reset toàn bộ những cái tab ở đây luôn. Thì đối với cái video trước đây á, thì mình cũng đã hướng dẫn cho các bạn biết rằng cái yếu tố nào tạo ra sự contrast của một cái bức ảnh, thì đó chính là sự khác nhau giữa điểm sáng và điểm tối. Thì chúng ta thường sử dụng đó chính là S-curve. Tại sao gọi là S-curve? Tại vì nó là hình chữ S. Khi mà chúng ta tạo ra 3 điểm ở trên vùng này, một điểm ở shadow, một điểm ở midtone và một điểm ở highlight,
Thì cái tone curve là chúng ta sẽ kéo cái phần tối hơn và cho cái phần sáng hơn, từ đó tạo ra cái sự tương phản. Như các bạn có thể thấy ở đây mình tạo ra một cái S-curve thì tấm hình của mình đã có một cái sự tương phản. Tương tự các bạn có thể thay đổi cái phần mid-tone ở đây bằng cách kéo cái điểm ảnh này nhích lên cao. Thì ở cái bảng này càng lên cao thì cái điểm ảnh của các bạn càng sáng, càng xuống thấp thì cái điểm ảnh của các bạn càng tối. Ở cái curve này á, thì các bạn có thể thêm bao nhiêu điểm tùy thích luôn. Tuy nhiên á, là nếu như các bạn điều chỉnh cho quá nhiều điểm, ví dụ như mình hướng dẫn như các bạn ở đây, thì những cái điểm ảnh ở vùng mid-tone trắng hoàn toàn, những cái vùng shadow ở đây nó bị đen hoàn toàn, thì các bạn có thể thấy đây chỉ là một màu đen hoàn toàn thôi. Bây giờ mình sẽ reset lại. Nếu như các bạn không biết á, là làm cách nào để mình điều chỉnh từng cái vùng như vậy, thì Lightroom nó cũng có một cái tính năng rất là hay. Đó chính là các bạn có thể thấy một cái điểm nhỏ ở đây. Ví dụ khi mà mình click vào đây và mình muốn cái vùng highlight này của mình tối đi một tí xíu, thì nó sẽ ra biểu tượng như vậy. Các bạn có thể click vào và kéo nó thấp xuống. Thì các bạn có thể thấy khi mà mình click vào á, nó tạo ra một cái điểm ở đây cho mình. Thì cái điểm này ở trong cái curve này đại diện cho cái vùng ánh sáng này của cái bức hình. Ở đây có một cái tính năng rất là hay nữa, đó chính là các bạn có thể giả lập phim ở trên cái tone curve này luôn. Thì khi mà muốn tạo ra cái hiệu ứng giống như ảnh phim á, thì thường á, cái vùng đen, vùng tối nó sẽ fade đi một tí. Đó, thì các bạn có thể kéo cái curve, cái điểm cuối cùng của cái curve á, nhích lên trên cao. Thì khi mà chúng ta kéo lên á, thì các bạn có thể thấy ở trên cái histogram này, cái vùng đen này của mình á, nó không có chạm cái vùng black. Thì có nghĩa là nó không phải là đen hoàn toàn. Các bạn có thể thấy nó hơi xám xám ở đây, chứ nó không đen hoàn toàn. Tiếp theo để demonstrate cho những cái tab tiếp theo thì mình có một cái bức ảnh về School Bus. Tương đối là nó đã có một cái màu sắc và cái độ tương phản rất là đẹp rồi. Tuy nhiên á, cái bức ảnh này đối với mình cảm thấy nó còn hơi bị lạnh lùng quá, nên là mình sẽ muốn thay đổi cái màu sắc của nó một chút xíu. Thì ở ba cái thanh công cụ còn lại á, là red nè, green and blue, ở ba cái curve này nó sẽ không thay đổi về mặt ánh sáng của bức ảnh, mà nó sẽ giúp cho các bạn có thể thay đổi được về mặt màu sắc. Ví dụ như đối với bức ảnh này thì mình muốn nó có một cái cảm giác summer hơn, nó muốn có một cái cảm giác ấm áp hơn, thì mình muốn add thêm màu vàng vào vùng highlight. Khi mà các bạn click vào từng cái tab ở đây, chúng ta sẽ thấy được từng cái vùng màu sắc ở trên cái bảng tone curve này. Red channel ở đây là vùng đỏ và ở phía dưới này là vùng xanh. Tương tự khi mà chúng ta click qua bên phần xanh lá thì cái phần ở trên này sẽ là xanh lá và ở phần phía dưới này sẽ là màu magenta. Và cuối cùng là blue thì ở phần trên này sẽ là blue và ngược lại dưới blue sẽ là yellow. Thì mình muốn là vùng highlight của mình ấm hơn một tí xíu thì mình có thể tạo một điểm ở vùng highlight và kéo để cho nó add thêm màu vàng. Tuy nhiên là các bạn có thể nhìn thấy ở đây khi mà mình kéo như vậy á, thì toàn bộ bức ảnh sẽ bị ảnh hưởng luôn. Tại vì mình đã không tạo ra những cái điểm để có thể chỉ cho cái phần mềm biết là mình chỉ muốn thay đổi vùng highlight. Có hai cách để chúng ta có thể tạo ra những cái điểm để chỉ cho phần mềm nó biết là thay đổi những cái vùng nào. Mình có thể chọn cái vùng mà mình muốn bảo vệ và kéo nó về lại trên cái đường thẳng này. Đó, ví dụ như ở đây mình tạo ra 2 điểm là mình bảo vệ cái vùng midtone và vùng shadow, để cho phần mềm nó hiểu rằng mình chỉ muốn thay đổi vùng thêm màu vàng ở vùng highlight thôi. Nếu như các bạn muốn điều chỉnh một cái cách specific hơn, một cái cách chi tiết hơn, thì các bạn có thể sử dụng cái adjust tone curve ở đây. Ví dụ mình reset cái vùng blue channel này, mình muốn cái đám mây này nó vàng thêm một tí thì mình sẽ click vào cái đám mây, mình kéo xuống. Những cái vùng shadow này mình muốn giữ cho nó giống như cái màu gốc thì mình có thể click vào nó để tạo ra một cái điểm và các bạn có thể di chuyển lên phía trên. Tương tự ở cái vùng xe bus này chẳng hạn, mình cũng muốn nó về lại cái màu chủ đạo của nó. Đó, thì như các bạn có thể thấy ở đây vùng highlight và cái vùng highlight này của mình nó đã được add thêm một chút màu vàng, nên là cái bức ảnh này nó có thiên hướng ấm hơn một chút rồi. Nếu như mà các bạn muốn tạo cái sự contrast về màu sắc thì ở cái vùng shadow của cái bức ảnh này
thì contrast lại với màu vàng thì nó sẽ là màu blue. Thì các bạn có thể kéo cái vùng shadow để add thêm blue vào trong cái bức ảnh. Thì ở đây các bạn có thể thấy được cái sự tương phản giữa hai cái màu sắc. Đó là vùng highlight của các bạn có thêm màu vàng và cái vùng shadow thì nó lại có thêm màu xanh dương. Thì để thực tập cho cái tone curve này thì mình cũng suggest các bạn có thể tải Lightroom Mobile về trên điện thoại để chúng ta có thể play around, để có thể chơi với nó, thực tập với nó ở trên điện thoại luôn. Thì các bạn có thể sử dụng cái tone curve này ở trên Lightroom hoàn toàn miễn phí, hoặc là có thể sử dụng trên CapCut cũng có cái phần curve này luôn. Các bạn có thể chơi với nó, thực tập với nó để có thể tạo ra những cái hiệu ứng hình ảnh mà mình mong muốn cho cái tác phẩm của các bạn. Và đó là tất cả những cái tính năng cũng như là cách sử dụng tone curve ở trên phần mềm Lightroom, cũng như là tất cả những cái phần mềm editing video hình ảnh khác. Hy vọng rằng ngày hôm nay các bạn đã học được một chút thông tin nào đó và có trong tay một trong những cái công cụ chỉnh ảnh chỉnh video mạnh mẽ nhất trên tất cả những cái phần mềm editing. Và mình cũng mong rằng các bạn đã có thêm được những cái kiến thức thú vị sau khi xem xong video ngày hôm nay. Đừng quên cho mình một nút like để ủng hộ mình, và hãy đừng quên chia sẻ nếu như các bạn cảm thấy những kiến thức này là cần thiết và hữu ích đến với những cái người bạn có cùng đam mê giống như bạn. Còn nếu như các bạn muốn gặp lại mình trong tương lai, đừng quên bấm nút subscribe. Còn bây giờ, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Peace.